Ngày xưa hồi nhỏ mình nhớ có đọc trên báo Thiếu niên Tiền Phong có một phần truyện tranh. Trong đó có cụ Phùng Khắc Khoan đi xứ nhà Minh về, mới mang theo giống cây có hạt nhỏ, có bắp, thân mọc cao, ăn ngon, gọi là cây ngô vì có nguồn gốc từ nước Ngô. Vậy thì cây ngô có thực sự có nguồn gốc từ nước Ngô, tức là Trung Quốc hay không? Và vì sao ngày xưa nhiều thứ được gọi là ngô? Thì từ xa xưa trong tư duy của người Việt, cái gì mới lạ du nhập từ phương Bắc đều gọi chung là của người Ngô, tức là người Trung Quốc. Bởi trong quan niệm xưa, nước Ngô tượng trưng cho văn minh Trung Hoa. Thế nên, bất kỳ một thứ gì du nhập vào từ phương Bắc, dù đi qua đường Ấn Độ, Ba Tư hay châu Âu, dân ta cũng vô thức gọi nó là ngô. Thế là khi thấy một loại cây lạ có bắp to, có hạt vàng, ăn dẻo và mọc khỏe, người Việt thời ấy nghĩ ngay chắc là giống quý của người nước Ngô, và cái tên cây ngô ra đời một cách đơn giản như vậy. Thật ra nó chẳng khác gì ta gọi khoai tây là khoai của Tây hay là hành tây là hành của Tây để phân biệt cái mới lạ với cái đã quen. Tương truyền rằng vào cuối thế kỷ 16, cụ Phùng Khắc Khoan đi xứ sang nhà Minh. Trong chuyến đi ấy, cụ thấy dân bên nước Ngô trồng một loại cây có bắp vàng óng, hạt đều tăm tắp, ăn vừa dẻo lại vừa thơm. Cụ mới tìm cách để lấy hạt mang về nước trồng thử. Và lạ thay, cây hợp đất, phát triển tốt, dân làng mê mẩn, rồi lan ra khắp vùng đồng bằng Bắc Bộ. Từ đó người đời đồn nhau, cụ Trạng Bùng mang cây ngô từ nước Ngô về. Nghe thì rất có lý, và xét về thời điểm thì có thể đúng một phần. Vì vào thế kỷ 16, cây ngô đã bắt đầu xuất hiện ở Trung Hoa do người Bồ Đào Nha và Tây Ban Nha mang qua từ châu Phi. Vì thế có thể khi cụ sang Trung Hoa, cụ thực sự thấy giống cây ấy và mang về Việt Nam. Chỉ có điều, Trung Hoa không phải là nơi sinh ra cây ngô mà chỉ là trạm trung chuyển. Nói nôm na, cụ Phùng Khắc Khoan không tìm ra cây ngô mà là người mang nó về phổ biến ở nước ta, tức là đi lấy giống và khai mở nền văn minh nông nghiệp. Nên giai thoại ấy tuy sai về nguồn gốc khoa học nhưng đúng về tinh thần văn hóa. Thực ra, cây ngô là một loại cây toàn cầu đúng nghĩa. Nó không sinh ra ở Á Đông mà ở tận vùng Mexico, Peru, Bolivia, trung tâm của nền văn minh Maya và Inca. Người dân ở đây trồng ngô từ hơn 7.000 năm trước, gọi nó là mẹ của sự sống. Khi các nhà khảo cổ khai quật ở thung lũng Osaka thuộc Mexico, họ thấy hạt ngô hóa thạch có niên đại hơn 6.000 năm. Tức là khi Ai Cập còn đang xây kim tự tháp thì người Maya đã ăn ngô rồi. Người Inca còn thờ thần ngô vì họ tin rằng con người được tạo ra từ bột ngô. Bữa ăn của họ, ngày lễ của họ, đồ uống của họ tất cả đều xoay quanh cây ngô. Đến cuối thế kỷ 15, Christopher Columbus và các nhà thám hiểm đã phát hiện ra châu Mỹ. Họ đem về châu Âu đủ thứ kỳ lạ, nào là cà chua, nào là khoai tây, nào là ca cao, nào là ớt, nào là thuốc lá và cả ngô. Từ đó bắt đầu cuộc đại di cư của thực vật, hay giới sử học gọi là cuộc trao đổi cây trồng vĩ đại nhất trong lịch sử loài người, cuộc trao đổi cây trồng Columbus. Ngô từ châu Mỹ về châu Âu, rồi từ châu Âu đi sang châu Phi và châu Á. Đến thế kỷ 16, người Bồ Đào Nha đã mang ngô đến Ấn Độ và Đông Nam Á theo đường biển. Sau đó ngô theo những thương nhân đến Trung Quốc rồi mới lan xuống Việt Nam. Nếu vẽ bản đồ, hành trình của cây ngô dài gần một nửa vòng trái đất, một hành trình huyền thoại của nông nghiệp nhân loại. Nhưng tại sao ngô lại lan nhanh như vậy? Đơn giản thôi, nó là loại cây của người nghèo. Ngô không cần ruộng nước, không sợ hạn, không ngại đất xấu, chỉ cần một chút mưa, một chút phân, mọc xanh rì và trổ bắp vàng. Thời ấy dân nghèo ở châu Phi, Ấn Độ, Trung Quốc, Việt Nam đều phải sống ở vùng đồi khô và khó trồng lúa. Ngô xuất hiện như một vị cứu tinh đem lại lương thực cho những vùng tưởng như không thể canh tác. 1 hecta lúa có thể nuôi 4-5 người, nhưng cùng diện tích đó, nếu trồng ngô có thể nuôi số người gấp đôi. Chính vì thế dân số thế giới tăng bùng nổ sau khi ngô phổ biến. Từ thế kỷ 16 đến thế kỷ 19, dân số toàn cầu tăng gấp đôi, phần lớn nhờ vào những cây mới từ châu Mỹ, đặc biệt là ngô và khoai tây. Người ta có thể sống chỉ bằng ngô vì nó cung cấp cả tinh bột, chất xơ và protein. Những vùng đất cằn khô của châu Phi đã biến thành những cánh đồng vàng rực. Ở Mexico, người ta giã ngô để làm bánh. Ở Trung Quốc, dân Sơn Tây ăn cháo ngô thay cơm. Ở Việt Nam, ngô là món ăn dân dã, ngô luộc, ngô nướng, bánh ngô, cháo ngô, chè ngô. Ngày xưa khó khăn thì độn cả ngô vào cơm mà ăn. Còn bây giờ đồng bào dân tộc Mông thì ngô vẫn là một phần chính trong bữa ăn hàng ngày. Ngô đến Việt Nam vào quãng thế kỷ 16, thế kỷ 17, cùng thời điểm với khoai lang, ớt, đu đủ và thuốc lá, tất cả đều là con cháu của châu Mỹ. Ban đầu ngô được trồng ở vùng Trung Du, nơi đất khô và khó trồng lúa. Dân thấy cây dễ trồng, cho bắp nhanh, ăn ngon, thế là lan ra khắp nơi. Trong tiếng Việt, ngô là cách gọi của người miền Bắc, còn miền Nam gọi là bắp. Hai cái tên ấy phản ánh hai lối sống.
Miền Bắc gần với văn hóa Hán, thích chữ ngô, tức là Trung Quốc. Miền Nam thì nói dân dã, nói bắp vì thân cây tròn như cái bắp chân. Ngô dần trở thành cây lương thực thứ hai sau lúa, đặc biệt trong những năm mất mùa, chiến tranh hay thời bao cấp. Nhiều người thế hệ 7X, 8X vẫn còn nhớ hương vị của ngô mà có khi là ngán ngô đến tận cổ. Ngô cứu đói không biết bao nhiêu lần trong lịch sử Việt Nam, từ thời kháng chiến cho đến những thời sau này. Nếu khoai tây được ca ngợi là cứu tinh của châu Âu, thì ngô chính là cây cứu đói của cả thế giới. Bởi trong khi khoai tây chỉ mọc được và trồng được ở vùng khí hậu lạnh, thì ngô lại là loài cây của mọi vùng đất, từ thảo nguyên ở châu Phi, đồng bằng ở Ấn Độ, núi cao Himalaya cho tới cao nguyên Đà Lạt của Việt Nam. Ngô chịu được hạn, chịu được rét, trồng được quanh năm và chỉ cần 3 tháng là có thể thu hoạch. Chính vì thế khi được du nhập ngoài châu Mỹ, cây ngô đã thích nghi nhanh chóng đến mức chóng mặt. Chỉ trong vòng 200 năm sau khi rời khỏi quê hương của mình, cây ngô đã có mặt khắp các châu lục và góp phần giúp cho dân số loài người tăng rất nhanh. Ngô có khả năng sinh trưởng ở độ cao từ ngang mực nước biển cho đến 3.000 m, chịu được khí hậu từ 10 cho đến 35 độ C. Năng suất ngô cao gấp 2 đến 3 lần lúa mì, lại dễ bảo quản, ít sâu bệnh hơn lúa. Chính điều đó khiến ngô trở thành động cơ dân số cho thế giới hiện đại. Ăn ngô rồi lại đẻ nhiều. Các nhà sử học còn đùa rằng không có ngô sẽ không có đế quốc Anh, không có cách mạng công nghiệp và có lẽ cũng không có nước Mỹ như ngày nay. Nhưng có lẽ với phương Tây một phần nào đó thì ngô không quan trọng bằng khoai tây. Nghe có vẻ cường điệu nhưng thật là logic. Bởi khi ngô phổ biến ở châu Âu và châu Mỹ, nông dân có thức ăn rẻ, công nhân có năng lượng rẻ, binh lính có lương thực bền. Ngô chính là thứ đã nuôi cả cỗ máy công nghiệp phương Tây và từ đó thay đổi toàn bộ trật tự thế giới. Ngày nay, sản lượng ngô toàn cầu đã vượt qua cả lúa và lúa mì cộng lại. Theo thống kê của Tổ chức Nông lương Thế giới, mỗi năm thế giới sản xuất khoảng 1,2 đến 1,3 tỷ tấn ngô. Trong đó, Mỹ chiếm gần 1/3, chủ yếu trồng ở vùng Trung Tây. Nơi này còn được gọi là hành lang ngô hay là vành đai ngô của nước Mỹ. Trung Quốc đứng thứ hai, trồng hơn 40 triệu hecta, đủ nuôi toàn bộ ngành chăn nuôi lợn lớn nhất trên thế giới. Brazil, Argentina và Ấn Độ là những nước trồng ngô kế tiếp sau đó. Ở Việt Nam, ngô thì con người ăn cũng nhiều và động vật ăn cũng nhiều, còn ở Mỹ thì chỉ 10% ngô được con người ăn trực tiếp, còn lại dùng làm thức ăn chăn nuôi cho bò, lợn, gà, vân vân và vân vân. Nghĩa là mọi miếng thịt bạn ăn đều có dấu vết của ngô. Khoảng 40% sản lượng ngô của Mỹ dùng để sản xuất ethanol, là loại xăng sinh học thân thiện với môi trường. Một gallon xăng ở Mỹ ngày nay thường chứa 10% ethanol từ ngô, tức là mỗi lần mà người ta đổ xăng, người ta cũng đang đổ thêm vài bắp ngô vào bình xe. Không chỉ dừng lại ở đó, ngô còn là nguyên liệu của ngành công nghiệp nhẹ và hóa chất, từ mỹ phẩm, thuốc, keo dán đến đồ nhựa sinh học. Chất sorbitol làm kẹo ngọt ở trong kẹo cao su hay là axit lactic dùng trong đồ nhựa phân hủy sinh học. Bột ngô trong phần trang điểm, tất cả đều từ cây ngô mà ra. Nói không ngoa, một hạt ngô có thể chia làm hàng chục mảnh để nuôi sống cả một nền công nghiệp thế giới. Ngô còn là đối tượng nghiên cứu yêu thích của giới khoa học. Từ đầu thế kỷ 20, các nhà di truyền học đã chọn ngô để tìm hiểu về gen, vì cây này dễ lai và dễ quan sát. Nhờ nghiên cứu ngô, con người mới phát hiện ra hiện tượng gọi là gen nhảy, nền tảng của công nghệ biến đổi gen ngày nay. Đến thế kỷ 21, ngô tiếp tục đi đầu trong nông nghiệp công nghệ cao. Hơn 90% diện tích ngô ở Mỹ là biến đổi gen, giúp cây kháng sâu, chịu hạn và năng suất cao. Các nhà khoa học giờ còn phát triển ngô dùng cho nhiên liệu sạch, thậm chí nghiên cứu ngô trồng trong môi trường khép kín ở trên sao Hỏa, như một nguồn thức ăn tiềm năng cho các phi hành gia trong tương lai. Từ một cây mọc ở trên vùng đất Mexico, giờ nó được đưa vào phòng thí nghiệm của NASA. Hành trình ấy đủ để thấy loài cây này đã đi xa đến mức nào. Và nếu phải chọn ra 3 loài cây làm thế giới hiện đại thay đổi, đó chắc chắn là lúa, khoai tây và ngô. Lúa nuôi châu Á, khoai tây cứu châu Âu và ngô nuôi cả phần còn lại của thế giới. Không có ngô, dân số thế giới sẽ chỉ còn bằng một nửa hiện nay chăng? Không có ngô, nhiều vùng đất ở châu Phi và Nam Mỹ có lẽ vẫn đang thiếu ăn. Không có ngô, nền công nghiệp năng lượng sinh học, ngành thực phẩm chế biến, ngành chăn nuôi toàn cầu, tất cả sẽ không được như bây giờ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.